Xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Trước tiên ở video này mình muốn thông báo rằng chúng ta đã đạt được một cột mốc quan trọng, đó là 100.000 người theo dõi kênh phân tích game. Và mình muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả những người theo dõi, YouTuber, streamer đã quan tâm hỗ trợ và giúp đỡ phân tích game trong quá trình phát triển của nó. Sau đây chúng ta sẽ trở lại với nội dung chính của video. Một tựa game kinh dị với phong cách hoạt hình, một câu chuyện, 5 chapter và vô số những bí ẩn. Trong video này, phân tích game sẽ cùng các bạn tìm hiểu về một tựa game kinh dị giải đố được cho là sẽ phá nát tuổi thơ của những tín đồ mê hoạt hình. Đó chính là Penny and the Ink Machine. Phát triển và phát hành bởi đội ngũ Kylie Beat, sau đó đổi tên thành Joy Real Studio. Chapter đầu tiên ra mắt vào 10 tháng 2, 2017 trên GameChart, sau đó được làm lại và phiên bản chính thức được ra mắt trên Steam vào 27 tháng 4 năm 2017. Lấy bối cảnh câu chuyện trong một xưởng phim hoạt hình của Mỹ tên là Joy Real Studio, được thành lập vào năm 1929 bởi Joey Real và Henry Stein. Trong những năm 1930, studio này đã tạo ra series phim hoạt hình về các nhân vật như Bendy, Boris the Wolf, Alice Angel và The Butcher Gang. Những nhân vật hoạt hình này đều rất nổi tiếng trong khoảng thời gian đó. Trong năm 1946, hàng loạt những báo cáo tài chính thua lỗ và kiện tụng đã khiến cho studio phá sản. Câu chuyện trong Penny and the Ink Machine được đặt vào thời điểm 17 năm sau sự kiện đó. Nhân vật mà chúng ta điều khiển chính là Henry Stein. Anh đã nhận được một lời mời của Joey đến thăm lại xưởng phim cũ, cũng là nơi anh từng làm việc. Và đây là lúc câu chuyện bắt đầu. Henry sau khi nhận được lời mời của Joey, anh đã đến xưởng phim cũ. Tại đây, ngoài những đồ vật bỏ hoang và cơ sở hạ tầng đổ nát, Henry còn tìm thấy một phiên bản sống của nhân vật Boris bị mổ xẻ và một cỗ máy mực. Sau khi khởi động cỗ máy theo một cách thức vô cùng quái dị, thì anh bất ngờ bị một quái vật bằng mực dưới hình dạng của nhân vật hoạt hình Bendy nhưng xấu trai hơn rất nhiều. Con quái vật đã truy đuổi anh và khi gần đến được lối thoát, sàn nhà sụp xuống và Henry đã rơi xuống đó. Anh tìm thấy một chiếc rìu và tìm đường rời khỏi xưởng phim. Anh đến được một căn phòng mà dưới sàn có vẽ một hình tròn, kiểu như một loại nghi thức nào đó. Khi bước vào vòng tròn, Henry nhìn thấy những ảo giác về chiếc máy mực, một chiếc xe lăn và Bendy, rồi sau đó ngất xỉu. Khi tỉnh dậy, anh quyết định tìm lối thoát và đi đến phòng nhạc. Tại đây cũng là lần đầu tiên Henry chạm mặt với những Searcher, một loại quái vật được tạo ra từ mực. Đồng thời anh gặp Sammy Lawrence, cựu giám đốc âm nhạc của xưởng phim. Sammy hiến tế Henry cho Bendy nhưng có vẻ không thành công. Henry thoát được và trong quá trình chạy trốn khỏi Bendy thì vô tình gặp được nhân vật hoạt hình Boris. Tỉnh dậy trong căn hầm an toàn của Boris, Henry cùng Boris đã rời khỏi đó và quyết định tìm lối thoát. Khi đến được căn phòng đồ chơi có tên là Heavenly Toy, và Henry đã gặp một nhân vật hoạt hình, đó là Alice Angel, nhưng một bên mặt của nhân vật này đã bị biến dạng. Henry cùng Boris đã đến được hang ổ của Alice. Anh biết rằng Alice đã lấy các bộ phận cơ thể của những nhân vật hoạt hình khác để sửa lại vẻ bề ngoài của mình. Alice hứa sẽ tha cho Henry, nhưng anh sẽ phải thực hiện những nhiệm vụ mà cô ta giao cho. Sau vô số các nhiệm vụ từ sửa máy, thông cống cho đến đánh nhau với The Butcher Gang, chạy trốn khỏi Projectionist và Bendy, Henry đã được Alice tha nhưng cô ta đổi ý vào phút chót và muốn bắt Boris làm của riêng mình. Thang máy bắt đầu rơi xuống sâu hơn. Henry bất tỉnh trong cú rơi và hình ảnh cuối cùng mà anh nhớ là Boris đã bị Alice bắt đi. Henry tỉnh lại, rời khỏi thang máy và lên đường giải cứu Boris. Đi sâu vào phòng thu và các kho lưu trữ, Alice nói chuyện với Henry thông qua hệ thống radio, đùa giỡn và thúc giục anh nhanh chóng đến cứu Boris. Henry đến được một căn phòng, nơi mà anh gặp được rất nhiều những kẻ lưu lạc. Ngược lại với Searcher, những kẻ lưu lạc không cản đường Henry. Thông qua hệ thống thông hơi, anh đã gặp lại Bendy. Đến một căn phòng, anh tìm thấy một đoạn ghi âm cho thấy Joey đã hợp tác với kiến trúc sư Benjamin Batman để xây dựng một công viên khổng lồ có tên là Bendyland. Nhưng khi đến được công viên thì nó đã bị đổi tên thành Bendy Hell. Để đến được nơi mà Boris đang bị giam giữ, Henry phải kích hoạt những công tắc nằm ở các văn phòng khác nhau, và trong quá trình này Henry đã gặp Bertram Batman dưới hình dạng của một vòng đu quay ma quái. Anh còn bị truy đuổi bởi Projectionist, nhưng vì một lý do nào đó, Bendy đã cứu anh. Henry cuối cùng cũng gặp lại Boris, nhưng Alice đã biến đổi Boris thành một quái vật. Không còn lựa chọn nào khác, Henry buộc phải giết Boris. Quá tức giận, Alice quyết khô máu với Henry. Chưa kịp chạm vào Henry thì cô ta đã bị giết bởi Alison Angel, một nhân bản khác của Alice Angel. Đi cùng với cô là Tom, một nhân bản khác của Boris với cánh tay robot là mình nhớ đến Bucky trong Captain America. Henry thức dậy thấy mình đang bị giam cầm bởi Alison và Tom. Trong quá trình bị giam, anh được Alison đưa cho một thiết bị có thể nhìn thấy những tin nhắn ẩn. Mình sẽ tạm gọi thiết bị này là mắt thần. Một thời gian sau, Bendy đã tìm ra nơi trú ẩn của cả bọn.
Allison và Tom đã bỏ lại Henry, nhưng với sự chỉ dẫn của những tin nhắn ẩn anh đã phát ra, sử dụng một chiếc thuyền và di chuyển theo dòng sông mực. Henry đã đến được một nơi trú ẩn của những kẻ lưu lạc. Khi đó anh đã gặp lại Sammy. Tại đây cả hai đã đánh nhau và băng nạ của Sammy đã rơi. Trong lúc nguy cấp, Tom đã xuất hiện kịp thời và lấy búa bổ vào đầu Sammy. Sau đó, Henry, Tom và Allison đã có một cuộc hỗn chiến với vô số Searcher và những kẻ lưu lạc. Một lúc sau, Henry rơi xuống một cái hố và tách khỏi nhóm. Trong quá trình tìm cách thoát khỏi đó, Henry đã tìm được các đoạn ghi âm nói về sự sụp đổ của hãng phim. Khi đến được căn hầm chiếu phim, Henry nhận ra có một thứ gì đó đã bị Bendy lấy đi. Cùng lúc đó, Allison và Tom cũng đã có mặt. Henry nói với họ rằng Bendy đang giữ thứ gì đó và anh sẽ bám theo nó. Căn hầm dẫn anh đến một cỗ máy mực khổng lồ. Bên trong có một căn phòng lớn. Tại đây, Henry tìm thấy một đoạn ghi âm của Joey nói về việc hối hận về mọi chuyện đã xảy ra và yêu cầu Henry tiêu diệt Bendy. Henry tìm thấy thứ mà Bendy đã lấy. Đó là một cuộn băng với tiêu đề The End. Bất ngờ Bendy xuất hiện, biến thành quái vật Bendy. Và sau một hồi chạm trán với con quái vật, Henry đã khởi động cuộn băng và khi quái vật Bendy nhìn thấy, nó đã tan biến. Màn hình trắng xuất hiện và Henry đang đứng trong căn hộ của Joey. Bước vào bếp, anh thấy Joey đang chờ sẵn và nói chuyện với anh. Joey ngỏ lời mời Henry đến thăm xưởng phim cũ và khi mở cửa ra thì quang cảnh mở đầu của chapter 1 được lặp lại và đó là tóm tắt của cả 5 phần trong Bendy and the Ink Machine. Trong toàn bộ quá trình tìm hiểu về trò chơi, mình đã mua một cuốn sách có tựa đề là Bendy and the Ink Machine, Employee Handbook và sau khi đọc hết hơn 200 trang của bí kíp này, mình có thể tự tin rằng bản thân đã nắm hết tất cả các thông tin của trò chơi. Cuốn sách này thật sự rất hay và hướng dẫn tất cả mọi thứ trong trò chơi. Sách còn sở hữu cả những thông tin tối mật và những cách để tìm ra các lối đi bí ẩn. Bây giờ mình muốn các bạn hãy thư giãn, cầm não trên tay và cùng mình phân tích Bendy and the Ink Machine. Dựa theo các thông tin từ sách, mình sẽ bổ sung và phân tích một vài thông tin về Joey Real Studio. Xưởng phim này được thành lập vào năm 1929. Henry Stein là cha đẻ của hai nhân vật hoạt hình Bendy và Boris the Wolf. Trong chapter bổ sung của trò chơi, chúng ta sẽ thấy thông tin rằng Henry đã rời studio vào khoảng năm 1930. Vậy là sau khi studio thành lập được hơn một năm, Henry đã rời đi. Dựa vào những đoạn ghi âm, chúng ta hiểu lý do mà Henry rời đi là bởi tần suất công việc quá căng thẳng trong studio và anh muốn rời khỏi đây nhanh nhất có thể. Mình sẽ bổ sung vài điểm đáng chú ý mà mọi người hay bỏ qua. Đó là sau khi Joey Real Studio thành lập, studio này đã được sự hỗ trợ của hai công ty khác. Đầu tiên là công ty thực phẩm Brio Labor. Đây là công ty đã làm ra những lon súp heo mà chúng ta tìm thấy trong trò chơi. Joey Real Studio đã đồng ý cho công ty thực phẩm này quyền sử dụng hình ảnh nhân vật Bendy trên sản phẩm của họ và ngược lại họ sẽ cung cấp không giới hạn những lon súp heo cho studio như một lời cảm ơn. Thứ hai là công ty công nghệ Gen. Công ty này hợp tác với Joey Real Studio trên lĩnh vực công nghệ. Cụ thể là họ đã tạo ra thang máy, các ink maker và kể cả cỗ máy mực. Trong một tài liệu bí mật có đề cập đến loại mực được tạo ra bởi cỗ máy mực. Loại mực này không chỉ dùng để vẽ mà còn dùng để tạo ra những vật chất có thật. Tài liệu này cũng giải thích cho chúng ta tại sao khi bỏ những hạt mực vào trong các cỗ máy ink maker, chúng có thể tạo ra những công cụ hỗ trợ chúng ta trong trò chơi. Nghe giống như một loại máy in 3D nhưng dùng mực để làm nguyên liệu. Trong tờ giấy bảo hành sản phẩm của Gen, công ty này có đề cập đến việc gửi một nhân viên bảo trì của công ty đến hỗ trợ tại Joey Real Studio. Nhân viên đó chính là Thomas Connor. Ở chapter 1, chúng ta thấy studio có một người lao công nữa tên là Wally Frank và anh ta rất thường hay hỗ trợ Thomas sửa chữa cỗ máy. Trong một đoạn ghi âm của Thomas gửi về công ty Gen, ta hiểu rằng những cỗ máy ink maker ban đầu chỉ đơn giản là tạo ra những mô hình của kích thước thật từ mực, nhưng Joey muốn nó tạo ra những thứ có linh hồn hơn. Thomas có đề cập đến việc khi cố gắng tạo ra một mô hình có hình dáng giống nhân vật Bendy, nó đã bị hủy do bị đánh giá như là một sản phẩm vô hồn. Và suốt thời gian làm việc tại studio, tất cả nhân viên đều bị ảnh hưởng bởi tiếng động phát ra từ cỗ máy mực. Trong số đó có Norman Pop, người điều khiển máy chiếu, và Sammy Lauren, giám đốc âm nhạc của Joey Real Studio. Sammy là một người có đam mê với công việc của mình, nhưng bị ám ảnh bởi những bài hát do chính anh tạo ra. Trong trò chơi, Sammy thể hiện mình như là một kẻ cuồng tín với Bendy, và trong nhiệm vụ của Stolen Jack, chúng ta còn được gặp một Searcher đội mũ, và đó chính là Jack Fan, trợ lý của Sammy. Trở lại với dòng thời gian của Joey Real Studio, sau sự ra mắt của Bendy và Boris, studio chuẩn bị cho sự xuất hiện của nhân vật hoạt hình mới, đó là Alice Angel. Nhân vật này ban đầu được lồng tiếng bởi Susie Campbell, nhưng sau đó được thay thế bằng Alison Pendle. Dựa theo những đoạn ghi âm, chúng ta sẽ thấy Susie đã được Joey chọn ngay từ đầu, và điều đó cũng được khẳng định trong những bài báo. Trong một vài ghi âm ở phần 5, chúng ta sẽ biết Joey đã chủ động tiếp cận Susie và hai người này đã có một mối quan hệ đặc biệt.
Bằng chứng là trong một lịch hẹn của Joey, tên của Suzy nằm cuối danh sách vào lúc 6 giờ tối. Vậy là Joey và Suzy đã hẹn hò với nhau trong một khoảng thời gian dài, và Joey hứa rằng sẽ cho Suzy làm người lồng tiếng cho nhân vật Alice Angel, nhưng có vẻ như Joey đã không giữ lời hứa. Trong đoạn ghi âm này cho ta biết rằng Suzy bước vào phòng thu, cô ta nhìn thấy giám đốc âm nhạc Sammy đang làm việc với Alison Pendle và cô khẳng định mình không nhận được bất kỳ thông báo nào về việc này. Trong tờ thông báo thay thế người lồng tiếng, Joey đã thể hiện mình có một sự quan tâm đặc biệt đối với Alison. Joey biết rằng Alison là một nữ diễn viên lồng tiếng tài năng, rất thích nấu ăn và tìm hiểu những công thức nấu ăn mới. Bên dưới có dòng chữ viết tay yêu cầu gửi thông tin này cho tất cả mọi người trừ Suzy. Tiếp tục với dòng thời gian, sau sự ra mắt của Alice Angel, studio mở rộng hơn và tạo ra các loại đồ chơi dựa theo nhân vật hoạt hình của mình. Chúng được bán trong các cửa hàng của Heavenly Toy. Một năm sau, studio ra mắt The Butcher Gang, bao gồm 3 nhân vật Charlie, Pelly và Edgar. Trong khoảng thời gian này, Joe Real Studio đang trên đỉnh của sự thành công. Với thành công như vậy, nhưng trong một vài đoạn ghi âm, chúng ta sẽ thấy rằng những nhân viên làm việc ở studio không được vui vẻ cho lắm. Và Rand Cohen, kế toán của studio, cũng nhận thấy Joey đang thực hiện một dự án đặc biệt gì đó rất lớn và cần rất nhiều tiền. Vào năm 1940, chúng ta biết được dự án đặc biệt đó chính là xây dựng công viên vui chơi giải trí có tên là Bendyland, do Joey hợp tác cùng với kiến trúc sư Bertram Beckman. Tham gia dự án còn có Lacey Benton cùng với người chú của cô là Sean Flynn. Họ đều là những kỹ sư dưới sự quản lý của Bertram. Bertram là một kiến trúc sư đại tài, luôn khao khát mình xây dựng lên một kỳ quan khổng lồ. Và theo đoạn ghi âm, ông ta đã nung nấu dự án này đến tận 40 năm, đồng nghĩa với việc Bendyland đã được bắt đầu lên kế hoạch từ những năm 1900. Theo các tài liệu thì dự án Bendyland đã hao tốn vô số tiền bạc, đồng thời khiến cho Bộ Tài chính để ý đến những hoạt động kinh doanh bất thường của studio. Và đến năm 1946, Bộ Tài chính đã ra thông báo điều tra tài chính của Joe Real Studio. Ngày 28 tháng 8 năm 1959, Joe Real Studio chính thức phá sản, dự án Bendyland phải dừng lại, các nhân viên rời khỏi studio và mỗi người có một cuộc sống riêng. Mình tìm thấy một tấm thiệp mời dự đám cưới của Alison Pendle và Thomas Connor sẽ cử hành vào ngày 23 tháng 2 năm 1952. Bên dưới là một tờ giấy xác nhận Joey đã từ chối tham dự hôn lễ. Dựa vào chi tiết này và những thông tin trên tấm bảng trong nhà Joey, thì ta có thêm thông tin rằng anh lao công Wally, Alison và Thomas đã rời khỏi studio trước khi nó phá sản. Trong lá thư mà Alison gửi cho Joey, có đề cập đến việc Thomas vẫn còn khó chịu vì ai đó đã ăn cắp phát minh của anh ta. Và kẻ đang cắp phát minh của Thomas chính là Joey. Và thứ mà ông ta lấy chính là cục máy mực mà chúng ta nhìn thấy trong đoạn After Credit. Hóa đơn nợ tiền điện chứng tỏ Joey vẫn sử dụng cục máy mực, nhưng có vẻ ông ta không kiếm được tiền từ nó. Chúng ta còn tìm ra các manh mối thú vị như những món đồ vật mà Henry đã thu thập để khởi động cỗ máy trong chapter 1. Những đồ vật này cũng xuất hiện trong nhà của Joey, nhưng là phiên bản thật. Trên bàn vẽ, chúng ta sẽ thấy rất nhiều những bức vẽ. Và điều đặc biệt là chúng không đơn giản là những nhân vật hoạt hình Bendy, mà còn là những nhân vật mà Henry đã từng gặp qua. Đặc biệt là có một bức hình có cánh tay đang cố với lấy chiếc mặt nạ và dòng chữ Alive chấm hỏi. Có thể đây chính là Sammy, và sau khi ăn một rìu vào đầu, bằng một cách nào đó, anh ta vẫn sống. Điều trùng hợp trong những bản vẽ này là tất cả đều có tiêu đề là Bendy and the Ink Machine, giống hệt tên của trò chơi. Chúng ta còn thấy được hình vẽ cảnh quái vật Bendy bóp đát cuộn băng The End và dòng chữ Bendy chiến thắng. Tất cả những thông tin này đưa cho mình một giả thuyết rằng Henry đang phiêu lưu trong một thế giới hoạt hình được tạo ra bởi Joey. Những nhân vật và tính cách của họ trong thế giới hoạt hình đều dựa trên trí nhớ của Joey về họ. Trong cuộc chiến với quái vật Bendy, chúng ta đều thấy Henry bật cuộn băng The End và quái vật Bendy biến mất. Vậy tại sao ở đây lại có hình vẽ Bendy thắng? Sau cuộc nói chuyện với Joey, Henry đi vào một cánh cửa và nó đưa anh trở lại điểm bắt đầu ở chapter 1. Và đây là đoạn khiến chúng ta rối não và bắt đầu nghĩ đến một cách giải thích duy nhất, đó chính là vòng lặp thời gian. Nhưng mình cảm thấy có khá nhiều điểm kỳ lạ ở đây. Tất cả chúng ta đều biết lý thuyết vòng lặp thời gian không còn xa lạ trong các trò chơi. Nhưng trong Bendy and the Ink Machine, lý thuyết vòng lặp thời gian đang tự làm mâu thuẫn nó. Sau khi hoàn thành hết 5 chapter, chúng ta sẽ mở được chapter bổ sung. Đồng thời khi chơi lại chapter 1, chúng ta sẽ được trang bị sẵn mắt thần. Ngay khi bước vào, chúng ta sẽ thấy rất nhiều những dấu gạch, chứng tỏ Henry đã lặp đi lặp lại điều này rất nhiều lần trước đây. Và đây cũng là một manh mối bổ sung cho lý thuyết vòng lặp thời gian. Nhưng các bạn để ý nha, nếu đây thật sự là một vòng lặp, thì có phải khi gặp lại Alison, cô ấy sẽ đưa cho Henry thêm một thiết bị mắt thần nữa? Và nếu như điều này đã từng lặp đi lặp lại, thì ngay từ đầu, Henry phải có rất nhiều thiết bị mắt thần. Sẽ có người nói rằng đây là game indie, và đó chỉ là điểm vô lý nhỏ trong quá trình tạo ra một cốt truyện có lý. Ok, hãy cùng bỏ qua điều này và chuyển đến điểm kỳ lạ thứ hai. Chúng ta được biết những nhân vật trong thế giới hoạt hình đều có quá khứ riêng, nhưng họ không nhớ mình là ai và được tạo ra từ đâu.
Nhân vật có khả năng nhớ chi tiết về ký ức nhiều nhất đó chính là Alex Angel. Cô ta nhớ rằng bản thân được tạo ra như thế nào. Cô ta biết Henry là ai và biết anh muốn gì. Nhưng tại sao cô ta lại là nhân vật duy nhất sở hữu khả năng đó? Có một giả thuyết khác dựa trên các đoạn ghi âm. Joey đã liên lạc với Suzy và muốn cô thực hiện một nghi thức để khiến cho nhân vật Alex Angel sống lại. Có thể nghi thức này đã chuyển toàn bộ linh hồn của Suzy vào nhân vật hoạt hình Alex Angel. Và nhiều giả thuyết xung quanh những chiếc hộp với những dòng tên được tìm thấy trong trò chơi. Nhiều người nói rằng đây là những người đã bị Joey giết và đưa linh hồn vào thế giới hoạt hình. Nhưng với giả thuyết rằng thế giới hoạt hình là câu chuyện được tạo ra bởi Joey, thì mình nghĩ rằng những chiếc hòm này là những người mà Joey được biết rằng đã chết ở thế giới thật. Điểm còn khó hiểu duy nhất trong trò chơi chính là vòng lặp thời gian. Vòng lặp này có sự liên kết chặt chẽ với những dấu gạch trên tường. Mình có một giả thuyết để giải mã những dấu gạch. Đó là những dấu gạch này không phải là đánh dấu số lần Henry thực hiện vòng lặp, mà là đánh dấu số lần Henry thất bại trong việc giải thoát thế giới hoạt hình khỏi Bendy. Chúng ta biết câu chuyện của Joey tên là Bendy and the Ink Machine, không phải là Henry and the Ink Machine. Henry ngay từ đầu không phải là nhân vật chính trong câu chuyện, vì trong bản chất câu chuyện, Bendy luôn thắng. Nhưng theo những gì chúng ta thấy, Henry đã thay đổi câu chuyện và chiến thắng Bendy. Còn giọng nói của đứa trẻ trong After Credit thì khả năng cao đó là cháu của Joey. Tuy là có rất nhiều lỗ hổng trong khả năng đó, nhưng cho dù đó có là ai đi nữa, thì chi tiết này đã củng cố cho giả thuyết rằng những tình tiết trong Bendy and the Ink Machine là câu chuyện do Joey tạo ra. Sau khi liên kết và sâu chuỗi toàn bộ các thông tin, thì đây sẽ là giả thuyết mình cho là hợp lý nhất để trả lời cho câu hỏi chuyện gì đã thực sự xảy ra trong Bendy and the Ink Machine. Mọi thứ bắt đầu sau sự kiện Joey Real Studio phá sản. Joey trước khi rời khỏi xưởng phim đã đánh cắp cỗ máy mực của Thomas và âm thầm sử dụng nó, ám ảnh với sự thành công từ Bendy và muốn tiếp tục giấc mơ. Joey đã liên lạc với Suzy Campbell và thực hiện một nghi thức để đem hoạt hình vào thế giới thật, đồng thời cũng tạo ra một câu chuyện kinh dị, một câu chuyện mà ở đó Bendy không thể bị đánh bại, một câu chuyện mà Bendy luôn thắng. Joey đã liên lạc với Henry và dẫn anh vào thế giới hoạt hình của mình. Từ đây, Henry đã thất bại rất nhiều lần trong việc chiến đấu với Bendy, cũng như giải thoát bản thân khỏi thế giới hoạt hình. Sự kiện diễn ra trong trò chơi chính là mô tả lại quá trình phiêu lưu và chiến thắng của Henry đối với Bendy, đồng thời tạo ra sự kết thúc cho câu chuyện của Joey. Hiểu theo một cách ẩn dụ thì Henry chính là người đã giúp Joey thoát khỏi sự ám ảnh từ quá khứ. Henry đã giúp Joey nhận ra rằng Bendy đã từng là nhân vật hoạt hình rất thành công, nhưng nó đã bị thời gian ăn mòn và giờ chỉ còn là một quái vật của quá khứ của những giấc mơ, và những giấc mơ mà theo Joey, nó sẽ trở thành hiện thực. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho cả 5 chapter của Bendy and the Ink Machine. Chúng ta hãy cùng chờ đón phần tiếp theo của trò chơi với tên gọi là Bendy và bóng đêm trỗi dậy vào mùa thu này. Nếu có gì thắc mắc hoặc sai sót, các bạn hãy comment ngay phía dưới nhé. Và hãy nhớ, những gì mình nói trong video thật ra thì chỉ có 20% là giả thuyết, còn 80% là trong sách. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.